Tập 8. Tôi dù học cả trường sĩ quan lục quân, nhưng lý do tôi thi vào đó là để bảo vệ đất nước mình, chứ không phải để đi xâm chiếm nước khác. Về điểm này, tôi nghĩ hai ta chắc có điểm chung đấy. Tôi có thể hiểu là từ giờ trở đi chúng ta có thể làm bạn rồi đúng không? Đã là bạn thì tôi nên giúp cậu một tay. Thế này nhé, từ giờ trở đi để tôi dạy cậu tiếng Nhật được không? Sao anh lại làm vậy? Anh không phải luôn nói tôi là kẻ thù à? Chỉ là giúp kẻ thù mạnh hơn tí, để tôi đỡ thấy cô đơn thôi. Mời vào. Đây là bạn tôi, anh Châu. Hôm nay tôi dẫn anh ấy tới tham quan võ đường của chúng ta. Vệ Quốc, lát nữa vào trong đừng nói gì nhé. Làm theo tôi, rồi về tôi giải thích cho. Đây là bạn học của tôi, Chu Vệ Quốc. Hôm nay anh ấy đến đây tham quan võ quán. Chỉ là đến xem thôi. Mọi người cứ tiếp tục nhé. Ai cho phép đến đây gây chuyện? Đi xin lỗi cô gái bị các người trêu ghẹo đi. Quỳ xuống mà tạ lỗi. Nhanh lên. Anh Takeshita hiếm khi ghé qua, đúng là cơ hội tốt. Mong anh chỉ dạy thêm cho các đệ tử của tôi. Đàn anh đã nói, rồi đâu dám từ chối. Anh Takeshita quả nhiên danh bất hư truyền. Đúng là kiếm sĩ hàng đầu của phái Bắc Thần Nhất Đao Lưu. Hôm nay tôi, Watanabe, được mở mang tầm mắt rồi. Anh quá khen rồi. Tôi mới là người được học hỏi đấy chứ. Dám tiếng anh Watanabe vang xa lắm khi tôi còn ở Tokyo. Rồi tôi thường nhắc đến anh. Thầy còn bảo sau khi tôi đến Berlin phải cố mà học hỏi anh thật nhiều. Vệ Quốc, cậu có vẻ đang suy nghĩ gì đó.
Tôi có vài điều muốn hỏi anh. Có gì thắc mắc cứ hỏi đi. Cái võ đường Tiểu Thiên Diệp đó rốt cuộc là nơi nào vậy? Tiểu Thiên Diệp đạo trường là võ quán kiếm đạo của Nhật, thuộc phái Bắc Thần Nhất Đao Lưu. Ở Đức, đây là chi nhánh của phái đó. Bắc Thần Nhất Đao Lưu. Rốt cuộc phái đó là phái gì? Bắc Thần Nhất Đao Lưu là môn phái kiếm đạo lớn nhất Nhật Bản. Từ thời Edo, do tổ sư của chúng tôi, Trại sư Thiên Diệp Chu Tác Thành Chính sáng lập. Ông kết hợp kiếm pháp Bắc Thần Mộng Tưởng Lưu với Nhất Đao Lưu, rồi truyền xuống cho thầy tôi Thiên Diệp Chân Hùng. Đến nay đã là đời thứ 7. Tôi thấy đám người ở võ quán đó rất kính trọng anh đấy. Rốt cuộc anh là ai vậy? Anh có quan hệ gì với Bắc Thần Nhất Đao Lưu không? Tiểu Thiên Diệp đạo trường là chi nhánh do tiền bối của phái Thiên Diệp Định Các Chính Đạo mở ở khu Thông Đinh Edo. Sau đó người kế thừa của ông rời Nhật sang Berlin, mang theo võ quán đến đó luôn. Nên nó cũng xem như một nhánh quan trọng của phái chúng tôi. Còn tôi là đệ tử truyền thừa duy nhất của trưởng môn hiện tại Bắc Thần Nhất Đao Lưu, nên họ mới kính trọng tôi như vậy. Không đúng đâu. Ánh mắt họ nhìn anh là kính nể thật lòng, chứ không chỉ vì danh sư của anh đâu. Tôi thấy còn có lý do khác nữa. Tôi biết là không giấu nổi cậu. Thôi được, nói cho cậu biết cũng chẳng sao, bởi vì là kiếm đạo bát đẳng. Bát đẳng á? Anh còn trẻ vậy mà đã đạt bát đẳng kiếm đạo, để người khác sống sao nổi đây. Vệ Quốc, tôi thật sự rất vui khi gặp cậu ở Đức. Hy vọng chúng ta có thể làm bạn cả đời. Cũng mong quan hệ giữa Trung Nhật sẽ hòa thuận. Tôi cũng vui khi được làm bạn với anh. Nhưng xem ra Trung Nhật hòa hảo chắc khó lắm rồi. Dù sao đi nữa, chúng ta bây giờ vẫn là bạn. Chỉ vậy thôi cũng đáng vui rồi. Ừ, đúng thế. Takeshita đã là bạn bè rồi, thì tôi muốn nhờ anh một chuyện. Không biết anh có chịu giúp không? Chuyện Vệ Quốc nhờ tôi nhất định sẽ cố gắng hết sức. Tôi muốn anh dạy tôi kiếm đạo. Sao vậy? Anh không muốn à? Không phải là không muốn, chỉ là thấy hơi lạ. Sao tự nhiên cậu lại muốn học kiếm đạo? Tôi cũng không biết vì sao, chỉ là cảm thấy mình nên học thử. Được thôi, vậy bắt đầu từ ngày mai. Được. Chỉ đến đây. Vệ Quốc, hôm nay đừng luyện nữa. Không được, anh vừa đánh ngã tôi xong, Trói nghĩ là nghĩ sao? Tiếp tục đi. Vệ Quốc, đừng luyện nữa. Mấy hôm nay trạng thái của cậu không ổn. Tôi nhìn ra được. Cậu có tâm trạng không tốt thì không luyện kiếm được đâu. Được rồi. Cảm ơn anh đã dạy tôi kiếm đạo. Bạn bè thì đừng khách sáo. Vệ Quốc, cậu sao vậy? Không có gì, chỉ là nhớ lại vài chuyện cũ ở trong nước. Chắc là những chuyện rất quan trọng nhỉ? Ừ, nếu không có những chuyện đó thì tôi không thể nào mang thân phận như bây giờ mà đến được Đức. Vệ Quốc, chắc cậu có quá khứ không hề bình thường. Takeshita, chúng ta là bạn. Sau này tôi sẽ kể anh nghe. Cảm ơn cậu. Tôi thật sự rất tiếc sự cuồng loạn trong nước cuối cùng cũng lan đến khu Hoa Kiều ở Berlin. Vệ Quốc, sau này e là cậu không còn phù hợp lấy thân phận người Trung Quốc, kể đến khu Hoa Kiều Nhật Bản nữa. Gió mưa sắp kéo đến rồi. Hy vọng sau này chúng ta vẫn là bạn tốt. Anh nói chúng ta không phải bạn tốt chứ?
Nghe khẩu âm của ngài, chắc cũng là người Kyoto nhỉ? Tôi là người Trung Quốc. Tiếng Kyoto của anh ta còn chuẩn hơn cả tôi dân quê chính gốc. Mời dùng chậm rãi. Tôi thật sự rất nể cậu. Ở khu Hoa Kiều Nhật mà vẫn không hề giấu thân phận người Trung Quốc. Cậu biết không, Vệ Quốc, nếu lúc nãy cậu nói mình là người Kyoto thì người phụ nữ đó đã thuộc về cậu rồi. Takeshita, tôi đã có hôn ước. Tôi đến đây học tập là để bảo vệ đất nước, để cô ấy có thể sống yên ổn. Nhìn ra được, cậu rất yêu cô ấy. Cô ấy giờ đang ở đâu? Nam Kinh. Đang nghĩ gì vậy? Nhớ nhà. Nhớ cha tôi. Nhớ vợ tôi. Nhớ tổ quốc. Tôi cũng nhớ nhà. Nhớ hoa anh đào Kyoto. Nhớ sư phụ tôi. Chào. Cạn ly đi. Takeshita, tôi có một câu hỏi luôn để trong lòng. Tôi muốn biết đáp án. Cứ nói đi. Vì sao anh lại giúp tôi? Cậu muốn nghe sự thật không? Trâm mong Nhật Bản thất bại. Vì sao? Vì Trung Quốc là con sư tử đang ngủ. Nhật Bản muốn đánh bại Trung Quốc. Đúng là chuyện hoang đường. Chọn Trung Quốc làm kẻ địch là quá ngây thơ. Anh nói vậy là sao? Kết cục của việc chọn Trung Quốc chỉ có thể là bị hòa tan hoàn toàn do nền văn minh 5.000 năm của họ. Vì vậy nói với cậu, Trung Quốc không phải là quốc gia nào cũng có thể đánh bại. Nhưng anh là người Nhật mà. Sao lại nghĩ như vậy? Chính vì tôi là người Nhật nên tôi không muốn đất nước mình diệt vong. Nhưng Trung Nhật sớm muộn gì cũng sẽ có một trận chiến. Ít nhất tối nay chúng ta vẫn là bạn. Đúng vậy, Vệ Quốc. Giá mà không có chiến tranh thì tốt biết mấy. Ra tay đi. 1937年7月7日，驻华日军汉人发动77事变，抗日战争全面爆发。Vệ Quốc, lần này cậu đánh bại tôi thật rồi. Nhưng cậu đang rối lòng đấy. Cuối cùng thì cũng đến lúc rồi. Dù cả hai ta đều biết chuyện này sớm muộn cũng xảy ra. Sớm nay tôi nhận được lệnh Đảo tối mai phải về nước ngay. Chờ mệnh lệnh tiếp theo. Tôi cũng nhận được lệnh y như vậy, phải về nước ngay. Chúc cậu đi đường bình an. Thật đáng tiếc, dù sao chúng ta đều là quân nhân, mà đã là lính thì phải phục tùng mệnh lệnh. Đôi khi cũng chẳng thể làm theo ý mình được. Nhưng ta vẫn là bạn. Bất kể sau này Trung Nhật ra sao, tôi sẽ cố tránh để không phải đối đầu với cậu trên chiến trường. Cậu sai rồi. Chỉ cần hai nước giao chiến, chúng ta bất cứ lúc nào cũng có thể gặp nhau nơi chiến trường. Người xưa có câu cắt áo đoạn nghĩa. Hôm nay, giữa tôi và cậu coi như tuyệt giao từ đây.
Nhớ cho kỹ. Chỉ cần cậu cầm vũ khí, đặt chân lên đất Trung Hoa, cậu chính là kẻ xâm lược, là kẻ thù của tôi. Nếu sau này gặp nhau nơi chiến trường, tôi Chu Vệ Quốc sẽ không nương tay. Nhưng nếu sau này cậu không lấy danh nghĩa lính, không đặt chân vào lãnh thổ Trung Quốc, không làm hại bất kỳ người Trung Quốc nào, thì cậu vẫn có thể đến tìm tôi, với tư cách là một người bạn. Nghiêm, kỹ. Khóa 9 trường quân sự trung ương. Tất cả học viên sang học viện quân sự Berlin. Trước đồng loạt chào Tổ quốc. Trao tặng Chu Vệ Quốc Tôn Tân Phát, quân hàm thiếu tá quân cách mạng quốc dân. Bổ nhiệm Chu Vệ Quốc làm tiểu đoàn trưởng. Tiểu đoàn 3, trung đoàn 522, sư đoàn 87 bổ nhiệm Tôn Tân Phát làm tiểu đoàn trưởng. Tiểu đoàn 2, trung đoàn 706, sư đoàn 87 2 ngày sau đến căn cứ Phương Sơn nhận nhiệm vụ. Cuối cùng cũng tới lượt chúng ta ra trận thật rồi. Đi thôi, qua quán lão Chính Hưng làm ly đã. Không được đâu hôm nay. Tối nay tôi phải đi gặp Tiêu Nhã. Nhớ cô vợ chưa cưới rồi hả? Thế còn không mau cưới đi. Được, mai 6 giờ tối gặp ở lão Chính Hưng nhé. Ai đấy? Ai đó? Mình không mơ đấy chứ. Anh thật sự về rồi à? Sao không báo em một tiếng? Anh vẫn ổn chứ? Anh ổn lắm. Chỉ là nhớ em quá thôi. Em cũng nhớ anh. Thật sự là A Thổ của em đã trở về rồi. Tiêu Nhã, sao em gầy thế này? Anh mới là người gầy đó. Anh ăn gì chưa? Em nấu cho nhé. Anh Tôn, nhìn anh vui chưa kìa. Thấy anh em là cười không khép miệng nổi luôn. Ngồi đi nè Tân Phát. Xem ai tới đây này. Ai thế? Lưu Diễn, Tân Phát. Gặp lại hai cậu vui thật đấy. Mau ngồi đi. Anh Lưu Diễn à? Cho vẫn thắc mắc mãi một chuyện. Trong đó anh trốn khỏi trại hiến binh kiểu gì vậy? Ngay dưới mắt bọn cảnh vệ cơ mà. Ha, Chu Vệ Quốc cậu đúng là... Cả trường quân sự chắc chỉ có cậu mới dám làm mấy trò đó thôi. Câu đó tôi thích nghe đấy. Anh Lưu Diễn,
Tôi luôn nghĩ anh là người xuất sắc nhất khóa mình. Sao lại là cộng sản được nhỉ? Thì cộng sản thì sao chứ? Tôi thấy lý tưởng của họ cũng chẳng có gì sai cả. Tiêu nhã, đừng xem vào chính trị. Chuyện cũ rồi, không nhắc nữa, cản ly nào. Đất nước lâm nguy, dù là quốc dân đảng hay cộng sản đều là anh em cả. Từ mai trở đi, anh em ta cùng ra chiến trường. Cạn ly. Tốt. 1937年8月14日，张治中将军率领87、88师向上海 tấn công dữ dội vào cứ điểm Nhật ở Dương Thủ Phủ Hồng Khẩu, Thượng Hải. Trận Tùng Hộ giữa Trung Nhật chính thức nổ ra. Chiến tranh bắt đầu thật rồi. Đại đội trưởng, pháo của bọn Nhật bắn gần quá rồi. Tránh kiểu này thiệt cho ta lắm. Cho tôi mượn vài người từ đại đội cậu, mặc đồ Nhật. Tôi tự dẫn đi tập kích. Rõ. Đi theo tôi. Đại đội 2 làm lực lượng dự bị, ẩn nấp chờ lệnh. Đại đội 1 mở đòn nghi binh. Bản đồ. Chào trưởng quan. Mật khẩu. Gió dẫn Trường Cửu. Chào trưởng quan. IX. Ba khẩu pháo. Không cần bắn thử, bắn gấp 6 loạt liên tiếp. Mục tiêu là trận địa quân Nhật. Nhanh. Rõ. Tốt. Tháo rời 2 khẩu pháo mang đi. Số còn lại gài mìn bẫy. Nhanh. Rõ. Trưởng quan, theo ngài đánh Nhật sướng thật. Trước mặt ngài, bọn Nhật nhỏ kia chẳng khác gì đất nặng. Từ nay mạng này của tôi là của ngài. Ít nói linh tinh thôi. Mạng còn là của cậu. Giữ lại mà đánh giặc Nhật cho đàng hoàng. Đi. Báo cáo. Khi tiểu đoàn trưởng tiểu đoàn 2 đang nghe báo cáo từ tiền tuyến thì bị đạn địch bắn trúng đầu. Hy sinh. Liên lạc viên. Báo lên trên. Địch có tay bắn tỉa. Rõ. Mệnh lệnh. 1. Tuyệt đối không được đưa bất kỳ bộ phận nào của cơ thể ra khỏi chiến hào. 2. Tất cả sĩ quan không được đeo phù hiệu quân hàm. 3. Binh sĩ gặp trưởng quan không được chào.
4. Binh sĩ không được tụ tập quanh trưởng quan. 5. Nghiêm cấm đốt lửa, hút thuốc ở ngoài công sự tránh pháo. Rõ. Này anh em, nghe gì hôm trước đoàn trưởng trung đoàn 524 bị tay bắn tỉa bắn chết rồi. Thật à? Xem ra đoàn trưởng mình sáng suốt thật. Chuẩn rồi. Cậu cũng nép vào trong chút đi. Không sao, tôi có phải sĩ quan đâu. Cẩn thận vẫn hơn. Cũng đúng. Trầm xuống. Khá lắm nhóc. Cứu tôi một mạng. Cậu là Chu Vệ Quốc. Chào giáo dục trưởng. Sư đoàn 87, lữ đoàn 261, trung đoàn 522, phó trung đoàn trưởng quyền chức Chu Vệ Quốc. Xin báo cáo. Theo tôi thì không cần khách sáo. Nói đi. Sao cậu biết bọn Nhật sẽ bắn tôi? Quân Nhật có tay bắn tỉa, chuyên nhắm vào sĩ quan và trắc thủ pháo. Trước đó quân ta chuẩn bị chưa đủ, đã ăn thiệt lớn rồi. Ngài mặc quân phục tướng lĩnh trên chiến trường, đương nhiên là mục tiêu ngon cho bắn tỉa. Ý cậu là tôi quá phô trương. Tôi nào dám. Tôi không trách cậu. Tốt lắm, ai cũng làm rất tốt. Giáo dục trưởng, quân Nhật đã phát hiện ngài mà bắn hụt, chắc chắn sẽ gọi pháo yểm trợ. Xin ngài theo tôi lập tức vào hầm trú ẩn. Cậu nói đúng. Đi. Nhân danh Tổng tư lệnh tập đoàn quân, tôi xin gửi lời thăm hỏi tới các anh. Mong các anh phát huy tinh thần hoàng phố, không sợ sống chết, tiếp tục xông lên diệt địch, quyết giữ trận địa, chiến đấu đến giọt máu cuối cùng. Đừng vội nói đến chữ chết. Giữ thân hữu dụng, giết thêm nhiều giặc Nhật mới là chính đạo. Vệ Quốc đã rõ, giặc Nhật chưa bị đuổi khỏi biên giới, tuyệt không nhắc đến chữ chết. Tốt, xứng đáng là Nam Nhi Trung Hoa. Vệ Quốc thân là người hoàng phố, tuyệt đối không để hoàng phố mất mặt. Giờ cậu là thiếu tá, quyền phó trung đoàn trưởng. Kỵ trung đoàn trưởng đâu? Trung đoàn trưởng và phó trung đoàn trưởng đều đã hy sinh. Lữ đoàn trưởng bổ nhiệm tôi làm quyền phó trung đoàn trưởng, phụ trách chỉ huy trung đoàn 522. Giờ tôi chính thức bổ nhiệm cậu làm trung đoàn trưởng trung đoàn 522, thuộc sư đoàn 87, lữ đoàn 261, quân hàm thượng tá. Ngoài ra quân số của các cậu không đủ, tôi tăng cường thêm cho cậu một đại đội. Điều đại đội cảnh vệ của tôi cho cậu. Rõ. Giáo dục trưởng, như vậy sao được? An nguy của kinh hổ đều đặt trên người ngài. Nếu lỡ xảy ra chuyện gì, Vệ Quốc khó chuộc lỗi. Tướng đã quyết chết, lính đừng có ý sống chui. Chỉ có như vậy mới thắng được trận. Quyết như vậy để trung đội vệ binh của tôi cho các anh. Nhưng các anh phải chắc chắn rằng giữ vững trận địa này cho tôi. Thề cùng trận địa sống chết, cái nhắc tới chết hoài. Bảo các anh giữ trận địa, không phải sai bảo các anh đi chết. Lúc nãy anh nói giặc Nhật có xạ thủ bắn tỉa chuyên nghiệp. Trong thời gian trước mình không chú ý lắm, gây tổn thất khá lớn. Vậy bây giờ sao rồi? Vấn đề này tôi đã báo lên trên. Đoàn chúng tôi cũng đã đưa ra biện pháp phòng thủ tương ứng. Trên tình hình tạm ổn, nhưng các đơn vị khác có vẻ không coi trọng lắm. Sáng nay một đoàn trưởng của ta bị xạ thủ bắn tỉa bắn chết ngay trên trận địa. Quá ngu. Các biện pháp phòng ngự của các anh là gì? Báo cáo. Thưa trưởng. 1. Tất cả thành không được thò bất kỳ phần cơ thể nào ra khỏi chiến hào. 2. Tất cả sĩ quan không được đeo quân hàm. 3. Binh lính gặp cấp trên không được chào. 4. Lính không được tụng quanh cấp trên. 5. Ngoại trừ công sự phòng pháo, không được đốt lửa hay hút thuốc. Được, rất tốt. Tham mưu tác chiến báo cáo, tổng hợp mấy biện pháp phòng bị này cho tôi. Trình về bộ tác chiến. Sắp xong thì phát xuống toàn cục quân hiểu. Giặc Nhật có xạ thủ bắn tỉa chuyên nghiệp, ta cũng phải có. Phải làm cho bọn Nhật bớt oai. Trưởng nói đúng, nhưng quân ta không có súng bắn tỉa chuyên dụng, cũng chưa có người được huấn luyện. Súng không phải vấn đề. Toàn khu tùng hổ của chúng ta có 4 sư được trang bị kiểu Đức. Tôi không tin lại không tìm được vài khẩu súng bắn tỉa đâu. Còn xạ thủ thì đưa họ ra chiến trường huấn luyện luôn. Dân.
Báo cáo, tất cả đã rút xong. Rút. Rõ. Ngày 9 tháng 11 năm 1937, quân đội Trung Quốc buộc phải từ bỏ các trận địa ở bờ nam sông Tô Châu, rút quân về tuyến thành phố Bạch Hạc Cảng. Ngày 12 tháng 11, thị trưởng Thượng Hải Vu Hồng Quân công bố có thị gửi toàn dân. Trong đau xót tuyên bố, Thượng Hải đã thất thủ. Cùng ngày, đàn quân của Trung đoàn 2 được tổ chức lại thành doanh độc lập, đảm nhiệm vai trò đơn vị hậu vệ của tập đoàn quân số 9, có nhiệm vụ yểm hộ toàn quân rút lui an toàn. Tiêu á, anh Lưu Diễn, theo tôi một chút. Tiêu á, dọn đồ nhanh, theo tôi ngay, đi. Sao phải đi? Đi đâu thế? Nhật đã chiếm Thượng Hải, sắp về Nam Kinh rồi. Văn phòng Bắc Lộ quân sẽ theo chính phủ quốc dân chuyển về Vũ Hán. Tôi sẽ hộ tống những người liên quan đến Diên An. Tôi đã sắp xếp xong. Anh có thể đi Vũ Hán hoặc theo tôi về Diên An. Chính phủ đâu có nói rằng sẽ thề chết bảo vệ Nam Kinh sao? Đúng, nhưng chỗ này sớm muộn sẽ là chiến trường. Lưu Diễn, cảm ơn tấm lòng của anh. Tôi biết rồi, nhưng tôi không thể theo anh. Vệ quốc còn ở tiền tuyến mà, làm sao tôi bỏ đi được? Chính vì vệ quốc ở tuyến đầu nên em phải theo tôi đi. Nhưng em đã hứa với vệ quốc sẽ ở đây chờ. Lưu Diễn, anh đừng nói nữa. Tiêu á, nghe tôi đi, em phải theo tôi đi. Em không đi đâu cả. Em sẽ ở đây đợi anh ấy về. Cái này gọi là rút sao? Đây là tháo chạy thảm bại. Báo cáo, lính Nhật truy kích đã cách ta chưa tới nửa giờ đường. Bao nhiêu người? Khoảng hơn 100 người. Hơn 100 người. Chớm trượt theo đội quân chục nghìn của ta. Trượt theo tập hợp quân. Chặn tại chỗ. Dân. Đánh. Tiêu diệt địch. Bắn pháo. Còn dám chống trả à? Tiêu diệt sạch bọn chúng.
Báo cáo, bọn giặc đã bị ta tiêu diệt hết, trội tôi thương vong chưa tới 17 người. Em tiểu đoàn độc lập. Mấy anh mấy chị thật chất. Chiến đấu tới cùng giết. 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 Bác sĩ, không chịu nổi nữa rồi. Mau lấy hộp thuốc, nhanh lên. Trơm dị sẽ tạm thời nghỉ ngơi ở Côn Sơn, tiếp tục tìm quân của tập đoàn quân số 9. Rõ. Đoàn trưởng, uống nước đi. Em. Các anh thuộc đơn vị nào? Bọn tôi là sư đoàn 81. Sao ông tiểu đội trưởng nói chuyện nghe mùi Nhật thế? Cái gì? Nhìn bọn họ đi, giống vừa từ chiến trường về à? Quân Nhật đã trà trộn vào rồi. Bao giờ hết cho tôi. Rõ. Nhanh lên. Mấy người phía trước, đứng lại, không đứng lại tôi nổ súng đấy. Đứng lại ngay. Bắt hết bọn chúng cho tôi. Đừng nhúc nhích. Đi mau, đi, nhanh lên, đi. Nhanh, đi. Ngoan ngoãn chút đi. Anh em ơi, các anh phải làm chủ cho bọn tôi. Tiểu đội chúng tôi rút về đây. Cũng chẳng hiểu đã đắc tội gì với họ. Bọn họ bay dây chúng tôi, còn giết chết bao nhiêu anh em nữa. Chúng ỷ mình là quân trung ương, bắt nạt tù quân địa phương chúng tôi đó. Anh em nghe tôi nói này. Chúng tôi là tiểu đoàn độc lập, sư đoàn 87. Bọn này là quân Nhật trà trộn vào. Cử người đi lột quân phục của đám Nhật đã chết. Anh em à, bọn chúng quá đáng lắm rồi. Mày. Báo cáo. Là người Nhật. Là người Nhật. Thấy chưa? Phần dưới của bọn này đều quấn loại khố này. Đàn ông to xác mà mặc thứ giống tả lót thế kia. Không phải quân Nhật thì là gì nữa. Sao nào? Muốn tao cởi luôn quần mày ra kiểm tra không? Quỳ xuống. Được rồi, tôi thừa nhận tôi là quân nhân Nhật Bản. Giết hắn, bỏ súng xuống. Theo Công ước Geneva về đối xử với tù binh, hiện tại chúng tôi đã là tù binh chiến tranh. Các anh phải đối xử với chúng tôi một cách nhân đạo, không được phân biệt đối xử vì bất kỳ lý do nào. Không được giết chóc, hành hạ, ngược đãi hay tra tấn. Không được giam giữ chúng tôi ở nơi không đảm bảo an toàn tính mạng. Không được dùng chúng tôi làm con tin. Không được xâm phạm nhân phẩm cá nhân, kể cả việc dọa nạt hay để chúng dây xem hiếu kỳ. Đặc biệt là không được làm nhục hay hạ thấp thân phận chúng tôi. Không được lấy chúng tôi làm đối tượng trả thù. Không được trừng phạt tập thể vì hành vi cá nhân. Sau khi chiến tranh kết thúc phải thả ngay. Không được trì hoãn. Ghê nhỉ? Thuộc bài ghê luôn đó. Yên tâm, chúng tôi sẽ tuân thủ. Công ước Geneva về đối xử với tù binh